là tia nắng ơi.
là em đến bên anh cho vơi đi ưu phiền ngày hôm qua, nhẹ nhàng xóa đi bao mây đen vây quanh cuộc đời nơi anh. Phút giây anh mong đến tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh mơ ước bao đêm. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Mình đi dẫn lối, ngày sau có em luôn bên anh trên con đường ta chung đôi. Niềm hạnh phúc như trong cơn mơ chưa bao giờ anh nghĩ tới. Phút giây ta chạm nhau tình yêu ấy, giờ đây là em, người anh sẽ mãi không quên. Sẽ luôn thật gần bên em, sẽ luôn là vòng tay ấm em, sẽ luôn là người yêu em, cùng em đi đến chân trời. Lắng nghe từng nhịp tim anh, lắng nghe từng lời anh muốn nói. Vì em luôn đẹp nhất khi em cười, vì em luôn là tia nắng trong anh không xa rời. Đã bao trắng trong
bay trừ nên nghĩa vợ chồng. Quả câu lá trâu tựa ta gắn bó dài lâu, cảm ơn hai họ giúp ta dẫn lối bắc cầu. Em đẹp như trăng, ánh trăng tròn chiếu mài đời anh. Mãi đời sau mong tình đậm sâu, con đàn trâu đông yêu vui gia đạo nhà mình vui lắm. Rót nhau chung rượu ta cùng chúc mừng ngày vui, chúc cho hai họ dấu hiền rể cùng vẹn toàn. Hát vang chúc mừng, mừng cho đôi lứa ngày vui. Từng lời đã trao hãy yêu thương đến ban từng
lời đã trao, hãy yêu thương đến ban đầu. Hát vang chúc mừng, mừng cho đôi lứa ngày vui. Từng lời đã trao, hãy dưới gốc cây chữ vườn đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải để xa đón đưa. Ta giờ đây chung trời mây, ta cũng đang tương lai, ta cầm tay ta cùng tôi sẽ chân bước đường dài. Như là anh đã bay về từ phút giây đầu chung, ta sẽ phải chung một nhà. Sao sẽ khó dòng gió, ta cũng đang nhìn mây, ta thật nghe sự mơ mơ là chia sẻ lâu nay. Như là anh đã nói về từ phút giây đầu chung, ta sẽ phải chung một nhà. Sẽ về chung một nhà. Sẽ về chung một nhà.
gian thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi tuyệt vời. Chào anh chiếc nhẫn thiêng liêng trong ngày vui lứa đôi rực rỡ. Cùng hát lên lời trái tim giữ tình yêu dâng song thân yêu dấu. Bồi hồi sao thương nhớ ngày đầu tình yêu bơ ngỡ giấc mơ hồng. Để một ngày tình kết trái nhịp rộn ràng tim say đắm với tình yêu. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau trong cuộc sống. Từ nay đôi ta sẽ mãi mãi bên nhau, mãi mãi bên nhau. Sam
Những đứa con trai dễ thương giống bông,
làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Mộng mơ của em chẳng có lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc, làm cuộc sống của anh đó. Hôm nay mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, biết nhau sống cho cuộc sống, ta sẽ không cách xa bao giờ. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Thank you.
Cuộc sống này thì đôi uyên ương của chúng ta họ đã tìm được với nhau, họ đã có được một tình yêu đẹp nhất. Để ngày hôm nay trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị thì ngày hạnh phúc nhất trong cuộc đời cũng đã đến với họ. Và hôm nay thưa quý vị, ngày 21 tháng 4 năm 2019 nhằm ngày 17 tháng 3 năm Kỷ Hợi, với sự nhất trí của hai gia đình chúng tôi, họ nhà gái và họ nhà trai, cũng như vô cùng vinh dự có được sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách, gia đình họ nhà gái chúng tôi xin được chính thức và long trọng tổ chức buổi lễ vu quy cho cô dâu Ngọc Mai sánh duyên cùng chú rể Thanh Toàn. Và bây giờ đây, tất cả chúng ta hãy cùng hướng về phía cổ hoa để chào đón lên sân khấu nhân vật chính của chúng ta trong buổi lễ ngày hôm nay. Đó chính là sự hiện diện của cô dâu Ngọc Mai và chú rể Thanh Toàn. Trần Tỷ Hoa là song thân của cô dâu, vị đại diện cho gia đình chúng tôi ngày hôm nay xin được trân trọng giới thiệu. Có sự hiện diện của bác Hùng là bác của cô dâu, là song thân của chú rể. Và điều đầu tiên, gia đình chúng tôi cùng cô dâu chú rể xin được trân trọng kính chào toàn thể quan khách. Qua sự phát biểu của một vị đại diện cho gia đình hai họ, chúng tôi xin được trân trọng kính mời quý vị cùng lắng nghe. Kính thưa quan viên hai họ, kính thưa quý nội ngoại cùng quý quyến và quý bằng hữu, lời đầu tiên cho phép tôi được thay lời cho song thân phụ mẫu của cô dâu chú rể và đại diện cho hai họ xin gửi đến quý vị một lời chào nồng ấm và thân thương nhất. Vâng, và không có gì quý hơn, chúng tôi rất hân hạnh được đón tiếp quý vị trong buổi lễ vô quy của hai cháu trong buổi trưa hôm nay, và xin chân thành kính chúc quý vị thật dồi dào sức khỏe, luôn ngập tràn trong niềm vui và an lạc. Vâng, kính thưa quý vị, qua những ánh mắt cũng đã trao duyên, những nụ cười cũng đã quyến luyến tâm hồn của Toàn và Mai cũng đã sao xuyến một lúc gần nhau. Hai trái tim như đã hòa cùng một nhịp và chúng ta gọi đó là tình yêu. Vâng, tình yêu của hai cháu nay đã đến độ thắm nồng. Và Toàn và Mai cũng đã từng nguyện ước trăm năm kết nghĩa vuông tròn. Dù cho dòng sông bé có cạn núi bà rã không còn, những tình yêu của Mai và Toàn mãi mãi vẫn còn với nhau. Vâng, và tình yêu đó lịch sử vun đắp của hai gia đình, và qua sự nhất trí của chính quyền, trưa hôm nay gia đình nhà gái của chúng tôi cùng với trung tâm tiệc cưới nhà hàng Thân Hải long trọng tổ chức buổi lễ vu quy cho hai cháu. Vâng, kính thưa quý vị, các vị nhân thường nói nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mây trời lòng lòng có phủ kín được con cha. Vâng, 9 tháng cơ mang mấy mươi năm dưỡng dục, hôm nay thấy con mình tay trong tay đã đưa nhau vào ngưỡng cửa của ngôi nhà hạnh phúc, thì những bậc làm cha làm mẹ chẳng biết nói gì hơn ngoài cái sự vui mừng của hai bên. Vâng, và chúng tôi xin
đại diện cho hai bên xin chân thành cảm ơn những tấm lòng vàng của quan viên hai họ cùng quý nội ngoại, quý quyến và quý bằng hữu đã bớt chút ít thời gian và ngọc hội ngộ về đây của chúng vui cùng với hai gia đình của chúng tôi và mừng ngày vô quy của hai cháu. Chẳng biết nói gì hơn, xin kính mời quý vị hãy nâng ly để chúc phúc cho hai gia đình của chúng tôi hôm nay, chúc phúc cho hai họ giao địa kết tình và mừng cho hai gia đình của chúng tôi hôm nay có được lâu hiền lễ thảo và nhất là chúc cho đôi liên ương thương nhau tình thắm duyên nồng, một ly rượu hồng nên nghĩa phu thê trăm năm bởi sợi tơ hồng, chúc cho tình nghĩa vợ chồng mãi mãi được keo sơn. Một lần nữa tôi xin đại diện cho hai bên xin chân thành cảm ơn, rất cảm ơn ạ. You're always on my mind. Ages are the time, you're everything to me, brightest star to let me see. You touch me in my dreams, we kiss in every scene. I pray to be with you through rain and shiny days. I'll love you until I die, deepest sea, whitest sky. Rainbows everywhere we go. Need you all my life. You're my hope, you're my pride. In your arms I find my heaven. In your eyes my sea and sky. May love be our love Hãy subscribe.
đám cưới rộn ràng, cô dâu chú rể thật tươi
cho cô dâu chú rể mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Hôm nay xuân đang vui say hân hoan trong muôn câu ca, chúc mừng cô dâu hạnh phúc luôn bên chú rể thật hiền. Hôm nay hai bên chung vui, chúc mừng chú rể cô dâu chào dâng bao niềm hạnh phúc vui say sánh bước bên nhau. Hôm nay đám cưới rộn ràng, cô dâu chú rể thật tươi, mong cho cô dâu chú rể mãi mãi hạnh phúc bên nhau. Ông bà anh yêu nhau thời chưa có tivi, ông bà anh yêu nhau thời chưa có xe hơi, ông thường đưa bà anh đi dạo quanh trên con ngựa sắt thống nhất màu xanh. Ông bà anh đưa nhau đi khắp phố xa, bà ngồi trên gác ba ga chiếc xe đạp chóc sơn, ông mua tặng bà anh một đóa hoa, và đó là món quà đầu tiên. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những dòng thư tay viết vội, những lời ngây ngô đầu môi, và thời ấy bình dị lắm con ơi, chạm tay nhau một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh, ông có một tình yêu tươi say. Và đó là lời ông nói với ai, ông anh có một tình yêu xanh ngã xanh. Không dùng tivi, không online, Facebook, Skype, ông bà anh không có dùng xe hơi, không có đòi quà như thế này em ơi. Ông bà anh chạm nhẹ tay nhau, không có overnight rồi bảo em không biết gì đâu.
ông bà anh yêu nhau đến bạc đầu, còn bây giờ yêu nhau chỉ cờ trắng bánh với nhạc sâu. Ta yêu nhau thuộc bao bể bụi, đôi ta chia lìa nhau. Bao câu ca hôm qua còn đâu, nay quên chuyện ngày sau. Nói chứ quên sâu chén bát phàn nhau. Ôi mong mơ câu chuyện ngày xưa thật mơ thật thơ. Ta thì nhau cầm lâu, iPhone rồi nhạc view. Quay qua nhìn thật mau, chẳng nói chi sau lại kề view. Em mới tình già đẹp như câu chuyện của tất tươi xanh. Ôi mong mơ câu chuyện ngày thơ như ông bà anh và em yêu nhau thời xe máy ô tô. Ok. Anh và em yêu nhau thời Facebook Zalo. Hello cô em. Anh và em yêu nhau thời tay cầm Oppo. Selfie cái đi nè. Anh và em yêu nhau ngày tháng trôi mau, vì ta chẳng nói chuyện gì với nhau. Ngồi cạnh nhau cầm điện thoại thật lâu. Và có nhiều lúc em giận dỗi khi anh chẳng muốn khoe em với thiên hạ hữu kỳ. Ôi tình yêu thời nay mệt quá ai ơi, giận nhau không nói một lời chỉ vì không rep inbox thôi. Và em ơi thời nay mệt quá đi thôi, anh muốn tình yêu tuyệt vời như ông bà anh. Ôi tình yêu ngày xưa đẹp lắm con ơi, những dòng thư tay viết vội, những lời ngây ngô đầu môi. Và thời ấy bình dị lắm con ơi, chạm tay nhau một giây thôi là nhớ nhau cả đời. Và đó là lời ông nói với anh. Ông có một tình yêu tươi xanh, một tình yêu tươi xanh. Và em ơi em có hiểu lòng anh, em có hiểu. Anh muốn có một tình yêu xanh ngát xanh, xanh như ông bà anh.